Tình sâu nghĩa nặng, Tuyết Liên Thiên Sơn. Điện hạ, chỉ cần để người ta biết rằng chúng ta đã thay Hoa Lâm Bích độc bằng hoa thật, thuốc độc đã hại chết em gái ta còn sống sao được? Giờ ta đang mang giọt máu của ngươi rồi. Thật có lỗi với Uyển Uyển, yên tâm đi. Ngôi vị thái tử phi này vốn là của nàng rồi. Đây là sự thịnh tình của các ngươi đây sao? Hôm nay trong số các tiểu thư quý tộc, ai săn được con cáo trắng ngọc diện kia thì người đó sẽ là thái tử phi. Cái ngôi thái tử phi thôi thúc người ta như vậy, ai thích thì tự mà tranh. Cáo trắng. Tại sao lại chỉ thiếu chút nữa? Vương gia, tuân theo lệnh. Tiểu thư Giang của phủ trấn Quốc công đã tự tay dàn trận mai phục săn được con cáo. Em gái thật xin lỗi chị. Ngôi vị thái tử phi này là của em rồi. Trương Kiệt, mối thù chén rượu độc kiếp trước, nếu kiếp này ta đích tay đưa ngươi lên làm thái tử phi. Tốt, tài nghề cưỡi ngựa bắn cung tinh thông, đến gia hủ cũng không hề xây sát. Uyển Uyển, bé ngoan, lại đây với bản cung. Nếu cháu nhường con cáo trắng đó, bản cung sẽ lập tức ban chiếu, chiếu cáo thiên hạ, phong cháu làm thái tử phi. Muôn Tâu hoàng hậu nương nương, con cáo trắng ngọc diện này không phải do thần nữ săn được. Kẻ thực sự săn được con cáo trắng đó là chị gái của thần nữ, Thẩm Ngọc Yến. Cứ vậy thôi. Chỉ thế này, công lao này, Uyển Uyển không dám nhận. Mong hoàng hậu nương nương xét cho, ngôi thái tử phi vốn lẽ phải là của chị cả thần nữ, Thẩm Ngọc Yến. Nương nương, con cáo trắng, thật sự là thần thiếp đã săn được. Thẩm Vương Vương, sao có thể không tin là ngươi đã bắn chúng? Bỗng dưng thất thủ, làm sao có thể? Cái quái gì vậy? Rốt cuộc đang chơi trò gì? Thái tử điện hạ, ngài nói vậy là ý gì? Sao lại thế? Cô chỉ là một lúc quá bất ngờ, không dám tin mà thôi. Kiếm pháp của Yến Nhi thực sự tiến bộ lắm rồi. Cô mừng cho cháu. Bất ngờ à, trông thì rõ là khiếp sợ rồi đấy. Đã muốn dựa vào thân phận con đích của Trấn Quốc công để củng cố địa vị của thái tử, lại còn muốn qua lại với chị gái tốt của ta, chuyện tốt này kiếp này ngươi đừng bao giờ nghĩ đến. Tiệc tuyển phi này vốn là màn kịch được dàn dựng sẵn để Uyển Uyển được chọn nội định làm thái tử phi. Trong giới thế gia ai mà không biết, sao lại bỗng xuất hiện một tiểu thư ngang nhiên cướp phần? Uyển Uyển, cháu là con đích của Trấn Quốc công. Tài nghề cưỡi ngựa bắn cung của cháu, trong giới quý nữ không ai sánh bằng. Cháu làm sao lại thua được? Xin hoàng hậu nương nương tha tội. Hôm nay ngựa của thần nữ bỗng nhiên nổi nóng, hất thần nữ xuống khỏi lưng ngựa. Thực sự không còn sức, nhưng đây tuyệt đối không phải là cái cớ. Chị Trương ngày hôm nay một kiếm phong hầu. Uyển Uyển thua tâm phục khẩu phục.
Yến Nhi săn được cáo trắng, có thể mãi mãi theo hầu bên điện hạ. Điện hạ có thực sự không vui không? Nói bậy, cô mừng chứ? Sao Uyển Uyển lại bị ngã thế? Rùa con ơi, mau mau, nhanh dẫn Uyển Uyển đến chỗ thái y khám xem có bị thương đến gân xương không. Nếu bị thương, cha mẹ cháu sẽ trách cô không chăm sóc tốt cháu rồi. Ồ, ôi trời ơi, sao ngã nặng vậy? Chút thương tích này có đáng là gì? So với chén rượu độc các người đã rót cho ta kiếp trước, còn chưa được 1/10.000. Uyển Uyển là con đích phủ trấn quốc công, tài nghề cưỡi ngựa bắn cung vốn tinh thông. Hôm nay thất thủ hoàn toàn là do tai nạn bất ngờ. Đợi vết thương khỏi, việc này với Uyển Uyển là quá bất công. Theo bản cung thấy, không bằng đợi Uyển Uyển bình phục rồi chọn ngày thi lại một lần nữa. Thái, Uyển Uyển là con đích của phủ trấn quốc công, thân phận cao quý. Ngôi thái tử phi vốn phải là của em. Chỉ có săn được cáo trắng hay không có gì quan trọng. Dù ta cố gắng đến đâu, cuối cùng thái tử phi cũng chỉ có thể là Uyển Uyển thôi. Bất công quá đi, rõ ràng luật lệ đã định rõ ràng, trắng đen rành mạch là Thẩm Vân Yên đã bắn chúng mà. Đúng thế, Thẩm Uyển Uyển bị thương là vận số xấu của cô ta, đó cũng là thiên ý. Đã tham gia thì phải chịu thua, thua không được làm mặt thì làm cái loại tuyển phi gì. Để một tiểu thư bình dân làm thái tử phi thì sao? Còn hơn là xem chúng ta như kẻ ngốc để lừa. Tranh đi tranh đi. Thẩm Ngọc Yến, cái ngôi thái tử phi đầy gai nhọn này, hôm nay ta sẽ cố định vào người ngươi vĩnh viễn. Ánh dương, mị. Mẫu hậu, luật lệ tuyển phi đã định từ trước, cả triều ai mà không biết. Nay Dự Yên đã săn được cáo trắng, ngôi thái tử phi này chính là lời vàng ngọc của phụ hoàng ban ra. Sao có thể thay đổi? Nhi thần mến Dự Yên, nguyện lấy nàng làm thái tử chính phi. Điện hạ, thiếp nguyện hầu hạ bên trái thái tử, sống chết không rời. Đồ ngu ngốc, bản cung dày công mưu tính cho ngươi, muốn ngươi cưới Uyển Uyển là để trói cả phủ trấn quốc công vào chiến thuyền của ngươi. Sự khác nhau giữa con đích và con thứ là trời với đất. Phủ trấn quốc công sẽ dốc toàn lực vì con đích, còn ai sẽ quan tâm đến một người phụ nữ bình thường, đã bị một người phụ nữ mê hoặc mà làm hỏng đại sự của bản cung. Uyển Uyển à, ngươi với Yến Nhi từ nhỏ đã quen biết nhau, có thể gọi là thanh mai trúc mã. Hôm nay ngươi bị thương không săn được cáo trắng, bản cung biết trong lòng ngươi nhất định uất ức lắm. Bản cung hiểu tình nghĩa giữa ngươi và thái tử, thật là trời không chiều lòng người. Nhưng dù ngươi không săn được cáo trắng, bản cung vẫn có một phong phong ngươi làm thái tử chắc phi. Ngươi thấy thế nào? Chính phi và chắc phi có gì khác nhau? Chẳng qua là một danh hư để đối ngoại mà thôi. Chỉ cần ngươi chịu về Đông Cung, bản cung đảm bảo với ngươi, sau này ngôi vị chính cung bên cạnh thái tử, thậm chí vị trí mẫu nghi thiên hạ, nhất định là ngươi. Thẩm Uyển Uyển, dù mẫu hậu nói đây là chắc phi, nhưng trong dân gian đó chẳng qua là thiếp thất. Nhưng ngươi phải biết, ngươi đang lấy vào hoàng gia. Thiếp của hoàng gia cũng tốt hơn chính thê nhà thường dân gấp nghìn lần. Ngươi là thiếp của thái tử Đông Cung, phải biết ơn mới phải. Điện hạ, xin ngài đừng nói nữa. Em gái nghe được sẽ tức đấy. Em gái từ nhỏ được nuôi dưỡng trong phủ trấn quốc công, cành vàng lá ngọc, chí cao vọng lớn, sao lại chịu làm thiếp được? Thôi thì để ta nhường ngôi thái tử chính phi cho em gái vậy. Ta chỉ cần được ở bên cạnh thái tử điện hạ là đủ, danh phận gì ta không cần. Đồ ngốc, ngôi chính phi là ngươi dùng thực lực chân thật mà đạt được. Ngươi cần nhường cho ai? Cô sẽ để ngươi làm người phụ nữ tôn quý nhất trong Đông Cung.
Đi nào. Thanh chỉ phong thái tử phi sẽ sớm chuyển đến phủ trấn quốc công. Đi nào, thanh chỉ phong thái tử phi sẽ sớm chuyển đến phủ trấn quốc công. Cô bây giờ dẫn ngươi đến nội vụ phủ, xem mũ miệng lúc xuất giá, cùng áo cưới của thái tử phi. Ngươi xem thích hoa văn gì, để họ may thâu đêm nhé. Xin nương nương thu hồi chỉ ý. Thần nữ và chị cả đều xuất thân từ phủ trấn quốc công. Con gái họ Thẩm tuyệt đối không thể vì một người đàn ông mà cùng nhau lấy vào một cung phủ. Đồ không biết điều. Chọn con đích của phủ quý tộc để làm gì, lại để một tiểu thư hạng thường ngồi vào ngôi thái tử phi, thật là trò cười thiên hạ. Chúc mừng ngươi. Trả lại ta. Ta biết hôm nay ta phong ngươi làm trắc phi, để ngươi bị Dự Yên dẫm lên một nhát, lòng ngươi nhất định không phục. Nhưng Uyển Uyển, ngươi phải biết thỏa mãn. Ngươi có biết Dự Yên vừa trước mặt cô đã nói bao nhiêu lời tốt cho ngươi không? Nàng ta nói sau khi vào cai quản Đông cung, vì tình chị em mà có thể giao toàn bộ quản lý tài sản Đông cung cho ngươi. Rốt cuộc Dự Yên tính cách hòa hoãn, không quyết đoán như ngươi. Uyển Uyển, cô đảm bảo với ngươi, sau khi vào Đông cung, cô sẽ chỉ để nàng ta có hư danh thái tử phi. Còn người thực sự nắm quyền chính là ngươi. Ngươi là con đích phủ trấn quốc công, được nuôi dạy kỹ càng. Đông cung giao cho ngươi cai quản, cô rất yên tâm. Chỉ có một điều kiện. Ngươi nếu đồng ý, sau khi về Đông cung, Ngọc Yến nói rằng có thể đại độ cho phép ngươi sinh con. Ta nói lại một lần nữa, ta không hề có ý định lấy vào Đông cung. Thôi nào Thẩm Uyển Uyển, cô biết ngươi đang tức giận, nhưng cô nói thẳng ở đây, chỉ cần ngươi đồng ý cô một điều kiện, 3 ngày sau thái tử phi vào cung thì cô sẽ rước ngươi với kèn trống ầm vang. Ngọc Yến chỉ là tiểu thư bình dân, mẹ đẻ thấp kém, của hồi môn tự nhiên ít. Cô sợ khi nàng ta về Đông cung bị người chê cười. Ngươi là con đích, của hồi môn phong phú. Chỉ cần ngươi chuyển toàn bộ của hồi môn sang tên nàng ta, để nàng ta rước về Đông cung thật long trọng, thì cô sẽ để ngươi thuận lợi lên ngôi thái tử phi. Điện hạ nói gì, bảo ta chuyển của hồi môn của ta sang tên Thẩm Nhất Yến, lấy tiền của ta đi mua mặt cho người ta, mà còn bắt ta biết ơn đi làm thiếp cho ngươi. Hai người các ngươi thật là một cặp dám nghĩ dám làm kỳ lạ đến vậy. Chị ơi, dù em là tiểu thư bình dân, em cũng là con gái phủ trấn quốc công. Em nay sắp trở thành thái tử phi, đại diện cho thể diện của phủ quốc công. Em chỉ là không muốn làm mất mặt phủ ta thôi. Ngươi không cần nói nhiều thêm. Cô ngay lập tức sẽ cho thái tử chiêm sự đến phủ quốc công truyền khẩu ý của cô, phủ quốc công phải đối xử tốt với thái tử phi, chuẩn bị lễ giá tử tế cho nàng ta. Bằng không là kháng chỉ. Mẹ ơi, không phải Yến Nhi tham của hồi môn của em gái. Là thái tử điện hạ thấy Yến Nhi xuất thân thấp kém nên đặc biệt cho chiêm sự đại nhân vào phủ truyền lệnh, bảo phủ quốc công chuẩn bị lễ giá cho con tử tế. Điện hạ nói cho em gái mượn của hồi môn trước để rước con về Đông cung cũng có mặt mũi, phủ quốc công cũng có mặt mũi. Hơn nữa em gái chỉ là trắc phi, dù của hồi môn ít thì người ta cũng không để ý. Đến lúc đó em gái cũng vào Đông cung rồi, của hồi môn là của ta hay của em gái, chẳng phải đều là của nhà mình sao? Là như nhau thôi. Mẹ ơi, con tuy là tiểu thư bình dân, nhưng cũng là con của cha. Lẽ nào cha muốn thiên hạ chê cười ông sủng thiếp diệt thê, đối xử bất công với con đích và con thứ sao? Thôi vậy, con xuống đi. Về phòng của con, an tâm chờ xuất giá. Vâng, cảm ơn mẫu thân thành toàn. Uyển Uyển, nói thật với mẹ đi, con thực sự muốn nuốt nhục đó, đi làm thái tử trắc phi sao? Mẹ cứ yên tâm, Uyển Uyển tuyệt đối sẽ không lấy thái tử. Ngay cả ngôi thái tử phi kia ta còn chê là bẩn, huống chi là thái tử trắc phi. Hôm nay ở trường bắn ta đã đương mặt từ chối chiếu phong trắc phi của hoàng hậu.
Nhưng ta chỉ sợ hoàng hậu vì muốn củng cố thế lực của thái tử, sẽ không dễ dàng từ bỏ. Nhất định sẽ tìm cách ép buộc chúng ta thêm. Không chịu thì cũng phải chịu thôi. Ta Trấn Quốc công phủ trung thần đời đời, tuyệt đối không cuốn vào cuộc tranh giành quyền lực bẩn thỉu này. Ta phải rút ra hoàn toàn. Chỉ có một cách duy nhất. Gả ngươi cho người khác. Nhân lúc thánh chỉ chính thức chưa ban xuống, cha lập tức gả ngươi ra. Còn cái Thẩm Ngọc Yến kia, nó đã muốn nhọn đầu mà chui vào Đông Cung, thì mặc nó. Đến lúc đó, phủ quốc công ta tự có cách đối đáp với thiên hạ. Ha ha ha, Uyển Uyển, đừng vội. 3 ngày sau cô sẽ cầu phụ hoàng ban thánh chỉ, chính thức phong ngươi làm trắc phi. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn nghe lời, an phận thủ thường, đến lúc đó cô sẽ cho ngươi một đám cưới thật long trọng. À, đó là phủ công này, ý nghĩa là gì? Đây là muốn đánh mặt Tống đại cô nương sao? Thái tử phi chính cung xuất giá lại chỉ có vỏn vẹn 48 đài của hồi môn. Thật là vô lý, các ngươi đã giấu của hồi môn của con đích đi đâu rồi? Thái tử điện hạ tha tội. Thẩm Ngọc Yến không phải là con gái ruột của thần. Nàng ta vốn là người dưng không họ hàng. Thần hôm nay có thể chuẩn bị 48 đài của hồi môn cho nàng ta. Thần thấy đây đã là rất hào phóng với nàng ta rồi. Đúng vậy, nàng ta không phải là con gái ruột của thần. Cái gì? Thái tử phi hóa ra không phải là con gái ruột của Trấn Quốc công? Vô lý, cha ơi, cha sao có thể đương mặt toàn bộ quyền quý kinh thành mà nói con không phải là con của cha? Con biết rồi, chính là vì con ở trường bắn đã bắn trúng cáo trắng, cướp ngôi thái tử phi của Uyển Uyển. Vì vậy cha tức giận muốn giúp con cưng đích nữ của cha trút hận, nên không nhận con nữa sao? Hãy để mọi người phán xét. Cha và mẹ làm vậy không sợ thiên hạ chê bai phủ Trấn Quốc công thiên vị thiết thất sao? Vợ chồng Trấn Quốc công cũng quá tàn nhẫn rồi. Dù sao cũng là con do tỷ thiếp sinh ra, ngày đại hôn cũng không cần bạc đãi đến vậy. Bình thường tiểu thư hạ giá làm thái tử phi cũng là vinh dự của phủ quốc công chứ. Việc gì phải làm xấu đến thế? Quốc công gia, ngài này là ý gì? Hôm nay là đại hôn của cô, ngài công khai làm ầm như thế có ý gì vậy? Thái tử điện hạ hiểu lầm rồi. Lão thần không phải đang đánh mặt ai, mà là cảm thấy vô cùng ấm lòng. Lão thần đã nuôi dưỡng đứa con của người đồng đội đã hy sinh ngoài chiến trường như con đích của mình. Nay nàng xuất giá, lão thần phải cho nàng được cúng bái cha ruột của nàng, cho nàng biết lai lịch thực sự. Cha của nàng năm đó dù chỉ là một vô danh tiểu tốt, nhưng là một người đàn ông sắt son thay lão thần đỡ đao bỏ mình vì bảo vệ tổ quốc. Lẽ nào nàng không xứng đáng được vị thái tử phi tôn quý này gọi một tiếng cha sao? Không, không thể, ta là con đích phủ Trấn Quốc công, ta không phải là con gái của tên vô danh tiểu tốt nào cả. Ngươi đang lừa ta, nếu thái tử điện hạ không tin lời lão thần. Tại nơi này có không ít đồng bào từng cùng lão thần xông pha chiến trận 7 năm. Họ đều có thể làm chứng, thần đẳng đều có thể làm chứng. Năm đó người mẹ kia đã bỏ đứa bé gái lại mà bỏ trốn, là quốc công gia Lương Thiện mới đón về nuôi. Vì lúc đầu thái tử phi còn nhỏ, không nỡ để nàng biết sự thật nên đã giấu đến nay. Nay thái tử phi đã trưởng thành, xuất giá huy hoàng, cũng đã đến lúc nhận tổ quy tông rồi. Nay lão thần trao nàng hoàn chỉnh vào tay thái tử. Từ nay về sau, nàng là người của thái tử rồi. Chỉ sợ thiên hạ sẽ nói phủ Trấn Quốc công chúng ta tham vinh hoa phú quý, bám rồng phụng. Vì vậy nhân ngày thái tử phi xuất giá hôm nay, thần phụ xin tuyên bố tại đây, từ nay về sau, nàng ta với phủ Trấn Quốc công chúng tôi không còn bất kỳ quan hệ gì nữa. Thái tử phi, thần phụ chúc ngươi và thái tử điện hạ loan phụng hòa minh, bạch đầu dài lão. Trấn Quốc công thật trọng tình trọng nghĩa, vì đồng bào mà nuôi một cô gái mồ côi như thiên kim tiểu thư suốt 10 mấy năm. Ngôn ngữ này quá lửa ơn phụ nghĩa, thân bại danh liệt rồi,
còn chiếm ngôi thái tử phi của con đích người ta, lại còn ngược lại cắn người nói phủ quốc công thiên vị. Thật sự là hạng người thấp hèn. Tốn bao nhiêu tâm kế, thậm chí không ngại đắc tội Trấn Quốc công, cưới về lại chỉ là một cô gái không có bối cảnh, thậm chí còn không phải tiểu thư họ Thẩm. Hơn nữa Trấn Quốc công lại công khai cắt đứt quan hệ với nàng ta. Vậy cưới nàng ta về còn có ích lợi gì nữa? Ngươi sớm đã biết chuyện này, tại sao không nói sớm cho cô biết? Nếu ngươi nói sớm về thân phận thực sự của nàng ta, cô đâu đến nỗi làm lớn đến hôm nay. Ta biết chuyện này mà, nhưng mà điện hạ, chị ta là tiểu thư hay cô nữ nhi, có phải là huyết mạch thực sự của nhà Thẩm hay không, đâu có ảnh hưởng gì đến tình sâu nghĩa nặng của thái tử điện hạ với chị ấy. Điện hạ ở trường bắn đã đích thân nói ra, điện hạ thích là con người của chị cả, thích cái kiếm phong hầu của chị ấy, chứ không phải bối cảnh phủ Trấn Quốc công. Điện hạ khi đó, há chẳng phải đang nói dối người ta sao? Đồ vô lại, đừng có đắc ý, ta nói với mẹ về chuyện này rồi. Ta muốn cưới Uyển Uyển làm trác phi. Ta với Uyển Uyển thanh mai trúc mã. Đến lúc đó ta nhất định sẽ với lễ của chính phi mà long trọng đón nàng về Đông cung. 3 ngày sau sẽ có thánh chỉ lập trác phi đến phủ quốc công. Trấn Quốc công, ngươi tốt nhất hãy chuẩn bị tiếp chỉ trước. Uyển Uyển yên tâm, chỉ cần ngươi vào Đông cung, ta nhất định sẽ không phụ ngươi. Sau này buồng đông chủ phòng, cũng chưa chắc không thể. Thái tử điện hạ hãy cẩn ngôn. Uyển Uyển chưa bao giờ đồng ý làm trác phi của ngươi. Thẩm Uyển Uyển, đây là thánh chỉ của mẫu hậu và cô định ra. Lẽ nào ngươi dám kháng chỉ? Ta đã định sẵn hôn ước, một người phụ nữ không thể lấy 2 chồng. Thái tử điện hạ như thế này là bắt người quá đáng lắm. Hôn ước, con đích phủ Trấn Quốc công, khi nào lại định hôn ước? Ngươi muốn dùng cái cớ vụng về này để không lấy ta? Cái này và ngươi, giờ cũng học nói dối lừa người rồi sao? Thái tử điện hạ, đây là muốn gặp buổi sáng sớm à? Chuyện này mà truyền ra ngoài, e rằng tiếng tốt hiền vương của thái tử điện hạ sẽ bị ảnh hưởng không nhỏ đâu. Đây là ai? Xin quốc công ra lượng thứ. Vãn bối vừa vào rừng sâu săn được một đôi chim lửa, thấy đã đến giờ tốt nên vội vàng đến hỏi Sính Uyển Uyển. Có lẽ hơi trễ giờ đẹp để đến hỏi Sính Uyển Uyển. Ha ha, tướng quân có lòng quá, mau mau miễn lễ. Tiểu Lâm Trung, ngươi thật phóng túng. Câu cướp vợ của thần lúc nãy là ý gì? Điện hạ có nhớ không ạ? Này là cái dây điện gì? Thần lúc nãy nhất thời hộ thê tâm thiết, lời nói mạo phạm. Thần cũng biết hôm nay là ngày tốt, nên đến hỏi Sính Uyển Uyển. Trao đổi và ký hôn thư cũng định vào hôm nay. Sính lễ của thần không may bị lẫn vào đoàn rước dâu của điện hạ. Thật là trùng hợp quá nhỉ. Thực ra ngươi quen biết Uyển Uyển, tại sao bỗng dưng cầu hôn? Trẫm không công bằng. Ngươi và nàng ta có phải là cố ý bàn bạc trước không? Màn kịch này thật khéo léo. Điện hạ, ai mà không biết Thẩm đại tiểu thư là viên ngọc sáng của kinh thành. Mẫu thân của thần đã ưng cô dâu này lâu rồi, mãi khó mới thuyết phục được nhạc mẫu tương lai đồng ý gả Uyển Uyển cho thần. Điện hạ cũng biết Uyển Uyển tốt rồi đấy, nhà có con gái trăm nhà muốn. Chỉ là điện hạ tự mình lỡ bỏ nàng mà chọn người khác. Tổng không thể vì overbearing mà không cho thần cưới chứ. Sính lễ của hai nhà chúng ta đã đổi rồi. Tâm ý đã định, hôm nay chỉ là hoàn thành thủ tục. 1 tháng sau là hôn kỳ chính thức của ta và Uyển Uyển. Thẩm Uyển Uyển, hóa ra ngươi không chịu lấy ta là vì hắn. Đã sớm có tình cảm riêng với hắn rồi phải không? Còn thì rõ ràng người ngươi thích là ta. Chỉ vì không thể làm chính phi nên ngươi tức giận mà cãi lại ta phải không? Thái tử điện hạ, tình cảm của thần với Thẩm tiểu thư là thuần khiết cao thượng. Đây là lời cha mẹ định, lời mối lái chứng nhận. Làm gì có chuyện tình cảm riêng tư? Chẳng lẽ Thẩm tiểu thư không chịu làm thiếp của thái tử thì điện hạ muốn đương mặt mọi người hủy hoại tiếng tốt của nàng sao?
Thực ra đã gần hết giờ rồi, phải nhanh chóng rước thái tử phi về Đông cung. Chờ thêm chút nữa, hoàng thượng và hoàng hậu sẽ sai người đến hỏi tội. Đi về thôi. Bệ hạ, sao thái tử lại vậy? Đại lễ hôn nhân của thái tử đã hoàn toàn thành trò cười thiên hạ. Thái tử phi với 48 đài của hồi môn toành toàng, cùng thân thế con gái người dưng của nàng ta, hôm nay sau này nhất định sẽ truyền khắp cả kinh thành. Bản cung đã bỏ bao tâm huyết mưu tính cho thái tử, không ngờ cuối cùng lại để thái tử cưới về một người không là gì cả. Bản cung lúc đầu đã nói đừng để vợ chồng kia tham dự. Ai dè thái tử bị mê hoặc, nhất định để Thẩm Ngọc Linh tham dự. Kết quả lại để nàng ta trúng tuyển may mắn. Bây giờ thì tốt rồi, công dã tràng đổ xuống biển hết. Trắng tay để hạt giống hành kém kia được lợi thiên to. Còn cái Trấn Quốc công kia, dám chống lại bản cung. Chưa nửa ngày đã chọn xong phu nhân cho Thẩm Uyển Uyển, 1 tháng sau thành thân. Đây rõ ràng là đề phòng bản cung ban chỉ ép nàng vào Đông cung. Cái phủ Trấn Quốc công tốt đẹp. Nương nương, hãy nguôi giận. Nô tỳ nhớ ra một việc, thái tử phi tuy đã bắn trúng cáo trắng, nhưng còn một người nữa cũng suýt bắn trúng, chỉ tiếc cuối cùng cáo trắng chạy mất, người đó chỉ săn được một con thỏ. Là con đích của Bình Tây tướng quân, Cố Như Sinh. Bình Tây tướng quân nắm trong tay trọng binh, thế lực không thể khinh thường. Nương nương đã thấy thái tử phi xuất thân thấp kém, chi bằng chọn con đích nhà Cố làm thái tử chắc phi. Hay, dùng kế điệu hổ rời núi. Truyền ý của bản cung đi. Đặt cùng nhau. Thái tử phi nương nương. Điện hạ đâu? Sao điện hạ chưa đến? Điện hạ có việc gấp, đang ở thư phòng bàn quốc chính với mưu sĩ. Điện hạ truyền lời, thái tử phi tự nghỉ trước. Tối nay không cần chờ ngài nữa. Đừng chờ nữa, Thẩm Vương Vương, nhất định là vì ngươi. Mối nhục ngày xưa, Thẩm Dự Yên ta nhất định cho ngươi trả gấp trăm lần. Đêm đại hôn của thái tử phi phải thủ phòng không? Điều đó đại diện cho thái độ của thái tử là cực kỳ bất mãn với cuộc hôn nhân này. Chỉ qua một đêm, tin đồn này liền lan như có cánh, truyền khắp cả kinh thành. Điện hạ, tối qua ngài đi đâu? Bỏ Yến Nhi một mình thủ phòng không? Giờ ngoài đó ai cũng đang cười Yến Nhi. Yến Nhi à, cô không phải cố ý để lạnh ngươi đâu, thực sự là Giang Nam bỗng xảy ra chuyện gấp, nổi lửa như đốt. Cô với tư cách thái tử, không thể không qua đêm bàn đối sách với mưu sĩ. Vì vậy mới lỡ đêm động phòng hoa trúc của chúng ta. Ôi, ngươi bây giờ là vợ của cô. Ngươi phải luôn đứng sau lưng cô mà ủng hộ ta. Đừng bận tâm lo lắng. Đây mới là khí độ một người vợ Đông cung nên có. Hiểu không Yến Nhi? Hiểu rồi, điện hạ trong lòng có em là Hà Hà. Nhi thần bái kiến mẫu hậu. Thần thiếp bái kiến mẫu hậu. Thái tử phi, nay ngươi đã là chủ mẫu Đông cung, cũng nên lo liệu việc tuyển chắc phi cho thái tử. Bản cung đã sắp xếp xong rồi. 7 ngày sau trong cung tổ chức tiệc cắm hoa. Ngươi phải chọn được người điện hạ ưng ý. Đây là trách nhiệm của ngươi với tư cách chính phi. Việc này giao cho ngươi lo liệu. Ngươi phải chọn người điện hạ yêu thích đến. Đây là trách nhiệm của ngươi với tư cách chính phi. Đến lúc đó hai nàng cùng vào cung chơi. Hoa trong Ngự Hoa Viên đang nở rộ nhất rồi, mọi người đừng e dè, cùng vào vườn hoa mà nhặt một vài loài yêu thích về cắm nhé. Nhưng, thiếp đã thỉnh điện hạ vào Đông cung một ngày rồi, theo lệ của hoàng triều từ trước đến nay, thái tử phi vào Đông cung 3 tháng là không được nạp thiếp. Thái tử phi nương nương, luật nàng nói đó là dành cho những thái tử phi khác thôi. Theo lệ các triều, thái tử phi nào cũng phải xuất thân cao môn quý nữ, phải là con đích chính hiệu. Nay nàng một tiểu thư giả mạo, ồ không, một cô gái thường dân không biết cha mẹ ruột là ai, mà làm thái tử phi, lẽ nào còn muốn độc sủng Đông cung sao?
Thái tử phi nương nương há chẳng biết sao. Đích tử trưởng của thái tử, tức hoàng trưởng tôn tương lai, nhất định phải và chỉ có thể xuất thân từ bụng của một cô gái danh môn cao quý. Điện hạ, họ nói vậy có thật không? Trưởng tử của ngài nhất định phải do con đích danh môn sinh ra. Con không thể sinh cho ngài đứa trưởng tử sao? Yến Nhi à, chuyện ai sinh con trưởng cho ta thực sự không quan trọng. Ngươi chỉ cần biết trong tim ta có ngươi là đủ. Hơn nữa, phụ nữ sinh con thì thân hình sẽ biến dạng, dung nhan sẽ già đi. Trong mắt ta ngươi đẹp nhất. Cô sao nỡ để ngươi chịu khổ như vậy? Cái việc thô thiển sinh con đó, để người khác làm thôi. Dù sao con họ sinh ra, đứa trẻ đó sau này cũng phải gọi ngươi một tiếng mẹ. Đứa con, ý điện hạ là trưởng tử nhất định sẽ không xuất từ bụng ta rồi. Bỏ bao nhiêu tâm cơ giành được ngôi thái tử phi, hóa ra chỉ là cái vỏ trống rỗng không đến mức sinh con. Chuyện thái tử kết hôn chưa mấy ngày đã tuyển chắc phi liền lập tức truyền khắp giới quyền quý. Trong thế gia, vô số gia đình có con gái đang ngóng trông. Em gái là con đích Trấn Quốc công, thì sao? Hôm nay gặp ta, ngươi vẫn phải quỳ bái họ Thẩm, dùng của hồi môn tuềnh toàng nhục mạ ta. Nhưng ta bây giờ là thái tử phi cao cao tại thượng, còn ngươi chỉ có thể quỳ phục dưới chân ta. Em gái xưa nay mắt tinh, hay là để em giúp bản cung vào sâu trong vườn mà ngắt vài bông hoa về cắm nhé. Vâng, kính mời thái tử phi nương nương. Đồ ngu ngốc, Trấn Quốc công và Tiêu Tể tướng quân, hai gia tộc lớn nắm binh quyền trong tay, sao có thể đương mặt mà làm nhục như thế? Ngươi muốn chết, đừng kéo theo địa vị đông cung thái tử của ta vào cùng chết. Ôi thôi, các tiểu thư đứng cả đây ngột quá nhỉ. Bây giờ Ngự Hoa viên hoa nở đang đẹp nhất. Mọi người đừng ngại, cùng vào vườn mà tự tay ngắt vài loài yêu thích về cắm. Hôm nay ai ngắt đẹp nhất bản cung sẽ ban thưởng trọng hậu. Các nàng có nghe không? Thái tử điện hạ đích thân nói, trưởng tử đông cung phải do chúng ta loại cao môn đích nữ này sinh ra. Đúng vậy, vị thái tử phi kia thật là chiếm danh hư làm chính phi một cách vô dụng, ngay cả tư cách sinh hoàng trưởng tôn cũng không có. Thật đáng cười, các nàng không hiểu đâu. Nếu ai đó trở thành chắc phi, sớm sinh con kế thừa, mẹ nhờ con mà quý, sau này địa vị tự nhiên sẽ khác hẳn. Đúng vậy, nếu thái tử phi thất thế, sau này ai về tay ai trong hậu cung vẫn chưa biết được. Kẻ xấu cũng muốn kẻ xấu phải chịu thiệt. Chúng mày cứ đứng nhìn họ làm việc đó ngon sao? Ngươi nói ngươi trong lòng chỉ yêu một mình Yến Nhi. Ngươi nói không kể ta là thân phận gì, ngươi chỉ yêu ta. Nhưng bây giờ, ta mới về Đông Cung được mấy ngày, tất cả đều thay đổi rồi. Chỉ vì ta xuất thân thấp kém, cái xuất thân này thực sự quan trọng đến vậy sao? Quan trọng đến mức thái tử điện hạ không còn thương yêu Yến Nhi nữa sao? Yến Nhi đừng khóc. Cô đã nói không kể ngươi là thân phận gì, là xuất thân gì, trong lòng cô ngươi mãi mãi là người không ai có thể sánh được. Nhưng chỉ cần ngươi ngoan ngoãn ở lại bên ta. Yến Nhi ơi, cô giữ ngôi Đông Cung thái tử, có bao nhiêu cặp mắt đang nhìn. Rất nhiều khi cô cũng bất đắc dĩ. Ngươi thông minh như thế, nhất định sẽ thông cảm cho cô phải không? Bản cô đã nắm đại quyền, Yến Nhi, ngươi nhất định là hoàng hậu duy nhất của cô. Ngôi mẫu nghi thiên hạ, người khác tuyệt đối không thể thay thế. Hoàng hậu, kiếp trước, ngươi cưới ta, được sự ủng hộ hết lòng của cha ta là Trấn Quốc công. Nhưng sau khi cha ta giúp ngươi ngồi vững ngôi thái tử, ngươi lại bí mật cấu kết với Thẩm Ngọc Yến và đầu độc giết ta. Kiếp này,
ta đã để ngươi toại nguyện có được người ngươi muốn rồi. Thì sao, giờ ngươi phát hiện ra quyền thế quan trọng hơn Thẩm Vân Yên gấp nghìn lần. Cưới về một cô gái không có chút bách cơ nào. Ta muốn xem kiếp này ngươi làm thế nào để ngồi vững ngôi Đông Cung này. Lấy vợ trong hoàng tộc là xem ra thế bối cảnh, cân đo đong đếm từng cân từng lạng. Cái gọi là chân tâm, không đáng một xu. Ta phong cô nương Liễu thị làm thái tử sắc phi. Lệnh thứ hai, phong 4 người vào Đông Cung. Uyển Uyển, ngươi cũng đến rồi. Thấy Đông Cung vào nhiều người như vậy, ngươi có hối hận không? Nói ngươi đổi ý đi, cô ngay lập tức đến cầu mẫu hậu. Để mẫu hậu cũng phong ngươi một ngôi chắc phi được không? Điện hạ hiểu lầm rồi, con chỉ là đi cùng mẫu thân vào cung, tiệc cắm hoa này con chỉ đến cho vui thôi. Xin chúc mừng điện hạ, một lần thu được bao nhiêu mỹ nhân, thật là phúc duyên sâu dày. Cô không hiểu, rõ ràng chuyện hôn sự của chúng ta có thể thuận buồm xuôi gió, tại sao ngươi quay đầu lại thành vợ người khác? Chẳng lẽ ngươi cũng giống những phụ nữ thế tục háo danh lợi kia? Chỉ vì một cái danh chính phi mà ngươi tức giận, ngươi thà lấy bừa người khác còn không chịu vào Đông Cung làm thiếp. Ha ha ha, thái tử tuyển phi, tuyển chúng ai thì đó là thiên ý. Nhưng điện hạ ơi, con cáo trắng ngọc diện kia, có thực sự là Thẩm Ngọc Yến đã săn được không? Chị cả của ta, người mà ngựa còn chưa cưỡi được, thì từ bao giờ kiếm pháp lại trở nên kinh thế hãi tục như vậy? Điện hạ anh minh thần vũ, chẳng lẽ chưa bao giờ nghi ngờ sao? Điện hạ thực sự bị tình ái che mắt rồi. Điện hạ tha mạng, con sẽ khai hết. Đúng vậy, là ở trên tiệc hội của người đó, thái tử phi. Không phải, là Thẩm Ngọc Yến. Chính là nàng ta cho tiểu nhân 100 lượng bạc, bảo tiểu nhân lén theo vào trong rừng. Nàng ta dặn tiểu nhân, một khi thấy cáo trắng, hãy dùng thanh kiếm nàng ta khắc sẵn chữ Thẩm mà bắn chết cáo trắng thay cho nàng ta. Con cáo trắng đó, căn bản không phải do nàng ta bắn được. Một 100 lượng bạc, chỉ vì vỏn vẹn 100 lượng mà ngươi sẵn sàng liều lĩnh mang tội khi quân rối vua. Nói thật đi, tiểu nhân vốn là lính hầu trong phủ trấn quốc công, vì say rượu vô tổ mà bị đuổi ra. Lúc thất nghiệp, tiểu nhân quen biết Dự Yên tiểu thư. Tiểu nhân ngưỡng mộ tiểu thư lâu rồi. Nàng ta nói chỉ cần tiểu nhân giúp nàng ta làm được việc này, khi nàng ta thành thái tử phi sẽ thu xếp điều tiểu nhân vào danh cận vệ Đông Cung. Lúc đó có thể gặp nhau ngày ngày, cùng nhau được ân trạch. Khi quân vọng thượng, chết. Đồng với tên thị vệ kia. Hạ tiện. Các ngươi thật phóng túng. Bản cung là thái tử phi. Điện hạ hãy nghe thiếp giải thích. Không phải vậy, thần thiếp không phải lừa dối ngài. Đây là, chuyện ta lại nói linh tinh. Là có người muốn hãm hại ta. Ta với hắn hoàn toàn không có tình cảm. Ta còn chưa hỏi gì cả, ngươi đã vội vã nói không liên quan đến hắn. Ngươi làm sao biết ta muốn hỏi về quan hệ của ngươi với hắn? Không chỗ giấu tiền 300 lượng ư? Cô thực sự muốn xem ngươi. Không ngờ con cáo trắng lẽ ra Uyển phải bắn được, lại có vẻ bị ngươi dùng cách không đúng đắn mà cướp mất. Chính là ngươi đã hại cô không thể phong Vương Uyển làm chính phi. Chính là ngươi khiến cô mất đi binh quyền hộ thành của phủ trấn quốc công, khiến cô bị động như vậy trên triều đường này. Ngươi thật tệ hại. Xương sườn đau quá đi.
Điện hạ ơi, điện hạ. Con làm tất cả những điều này chỉ là để có thể mãi mãi ở bên ngài. Ngài chẳng phải đích thân đã nói với Yến Nhi rằng, dù chuyện gì xảy ra, vị thái tử phi trong lòng ngài mãi mãi là ta sao? Con thực sự chỉ là để có thể làm thái tử phi, để có thể mãi mãi ở bên điện hạ mà dùng chút tiểu xảo này thôi. Không có gì ngại ngùng sao? Không biết không, cô bây giờ trên triều đường này khó khăn đến mức nào? Tất cả những điều này chính là vì ngươi, đồ ngu ngốc. Cô vốn tưởng ngươi đơn giản đáng thương. Không ngờ ngươi từ đầu đến cuối đều đang lợi dụng cô. Ngươi dám dùng đủ mọi thủ đoạn hèn hạ như vậy cả với đại điển tuyển phi của đại hạ. Người đâu, kéo thái tử phi ra. Tước đoạt tất cả tước vị. Cấm túc trong nội viện. Không có lệnh của cô, đến chết cũng không được bước ra nửa bước. Thần thiếp, thiếp không muốn. Kiếp này, thái tử mất đi sự ủng hộ của cha ta từ phủ trấn quốc công. Còn ta, đã lấy Tiêu Lâm Chu, vị bình Tây tướng quân nắm trong tay trọng binh. Thái tử trong hàng ngũ võ tướng hiện chỉ còn lại sự ủng hộ của một bình Tây tướng quân duy nhất. Mà chút binh quyền đó, so với cha ta và Tiêu Lâm Chu, thật không đáng một xu. Ngày thứ hai sau đại hôn, hoàng thượng ban ơn, phong ta làm nhị phẩm, chiếu chỉ truyền xuống phủ tướng quân. Còn trong Đông cung, đã là địa ngục trần gian rồi. Thẩm Ngọc Yến tên tiện nhân đó bị cấm túc rồi. Bây giờ trong Đông cung bản cung đại trưởng, muốn sinh trưởng tử của thái tử. Hãy mơ đi, đưa thuốc an thai này cho Cố Trác Phi. You love me. Đứa con của ta là thuốc tránh thai liều lớn. Tiểu hoàng tôn không giữ được, ta, đập cho ta. Cố Nhân Sinh, ngươi điên rồi. Ngươi dám động ta? Hoàng hậu là cô ruột của ta. Ha ha ha, thì sao? Ngươi ta đều bình đẳng như nhau, đều là Trác Phi cả. Ngươi tưởng nhà Cố ta sợ hai nhà các ngươi sao? Ngươi hại ta mất con, thì ngươi cũng đừng mong sống yên ổn. Ngay cả chuyện nội cung nhỏ nhặt cũng không xử lý được, để gia đình lục đục, ô nhục mãn triều. Hai gia đình làm ầm đến trước mặt trẫm. Sau này ngươi còn trị lý thiên hạ như thế nào? Giao cho ta và nhạc phụ. Đồ vô lại. Người đâu, truyền chỉ của trẫm, với sức mạnh sấm sét giam giữ thái tử. Cấm vệ quân chặt chẽ giữ Đông cung. Bất kỳ ai cũng không được tham viếng. Hoàng thượng có chỉ, thái tử tham nhũng phạm pháp, đặc xá tước đoạt phong hiệu thái tử. Giáng làm thứ dân, lưu đày Vĩnh Châu, vô chướng, Vĩnh Trí Bất, hồi ra. Cái ngày phế thái tử bị lưu đày rời kinh, đúng là ngày ta được sắc phong. Lâm Chiêu chiến công hiển hách, e rằng công cao lấn chủ. Cha khuyên chàng thu bớt lễ vật. Chàng liền thuận thế cầu xin hoàng thượng ban ân điển, đem toàn bộ chiến công đặt hết lên người ta.
Hoàng thượng vui lòng thuận theo, phong ta làm nhất phẩm cáo mệnh phu nhân. Chẳng mảy may rung động, từ đây về sau, cuộc đời không phụ kỳ ngộ.